Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thì nhân dịp mình đi hái ớt, mình sẽ chia sẻ đến các bạn cái công việc làm nông ở Hàn Quốc thì cần phải chuẩn bị những cái dụng cụ gì. Khi bạn mà chuẩn bị đi làm nông hay là muốn đi làm nông ở Hàn Quốc thì nên chuẩn bị những cái dụng cụ gì để bảo hộ cho bản thân trong cái quá trình làm việc, giúp cho bảo vệ sức khỏe và thân thể của bạn. Và tiếp theo thông tin mình muốn chia sẻ đó là làm ớt ở Hàn Quốc thì thường làm những cái công việc gì, và lương một tháng là được bao nhiêu tiền đối với làm công theo tháng, hay là lương một ngày bao nhiêu tiền đối với những người làm công nhật. Và mong mọi người hãy like video và nhớ đăng ký kênh giúp mình nhé. Xin chào tất cả các bạn, mình là Trà Tu. Hôm nay mình giới thiệu đến các bạn công việc làm nông ở Hàn Quốc thường phổ biến và được các nông trại thuê người nhiều, đó là làm thu hoạch ở các nông trại ớt. Ở Hàn Quốc thì ớt rất là phổ biến và được trồng rất là rộng rãi. Một số các nông trại thì họ trồng rất là lớn với diện tích quy mô, công nghệ rất là cao. Thì thường thì họ thuê những cái người Việt Nam hay là những cái công nhân không chỉ Việt Nam mà các nước khác. Thường thì để làm gì? Thu hoạch ớt thì có hai loại, đó là thu hoạch ớt chín và thu hoạch ớt xanh. Thu hoạch ớt xanh thì thường thì có tiêu chuẩn riêng, và thu hoạch ớt chín thì có những tiêu chuẩn riêng. Ở mỗi nhà vườn thì có những tiêu chuẩn khác nhau, cho nên là khi mà các bạn đi làm thì thường sẽ được ông chủ phổ biến các tiêu chuẩn thu hoạch và làm theo họ. Vấn đề ở đây là khi mà mình đi làm thì mình cần phải chuẩn bị những gì? Thứ nhất là dụng cụ thu hoạch thì như là rổ hay là những dụng cụ thu hoạch thì bên chủ sẽ cung cấp cho các bạn, nhưng mà dụng cụ cá nhân thì các bạn sẽ phải chuẩn bị. Thứ nhất đó là giày, ủng. Bạn thì có thể thích đeo ủng hoặc là đeo giày, đấy là theo ý thích của bạn. Nhưng mà theo mình khuyên thì là lên đeo ủng. Ủng thì có hai loại, đó là ủng cao và ủng thấp. Ủng cao thì có thể đến dưới đầu gối, và ủng thấp thì chỉ trên mắt cá chân một chút. Khi các bạn đeo ủng thấp thì sẽ mát, thoáng hơn và tiện đi lại hơn. Ủng thì cũng có rất nhiều loại, thì các bạn có thể mua ở chợ, họ bán rất là phổ biến. Một đôi ủng thì có từ 14 tới 20.000 tiền Hàn. Có đôi nào rẻ thì cũng khoảng 9 đến 10.000. Các bạn cũng có thể mua ở trên internet. Thứ hai là găng tay. Găng tay thì cũng có nhiều loại. Ví dụ như là mình thì mình đeo găng tay cao su như thế này. Thì ớt thì nó cũng dễ, có nhiều cái loại ớt mà dễ bị bệnh ấy. Mình tẽ thì nó sẽ bẩn. Vì vậy đeo găng tay cao su rất là sạch. Nếu mà bạn muốn dùng găng tay cao su thì bên trong tốt nhất là các bạn nên chuẩn bị một đôi găng tay vải như thế này. Thì để mồ hôi nó ra, nó sẽ không bị bẩn và không khó chịu. Thì đầu tiên là các bạn sẽ phải đeo một đôi găng tay vải như thế này, sau đó là đeo vào bên trong của găng tay cao su. Phương pháp này thì thường thì phụ nữ thì sẽ dùng nhiều hơn nam. Nam giới thì thường ít dùng đấy. Ví dụ như đeo như thế này sẽ rất là nhanh và dễ sử dụng. Làm sẽ cũng rất là sạch sẽ. Khi mà bạn tháo găng tay ra thì sẽ không ảnh hưởng gì đến tay cả. Còn các bạn nam thì thường mua những cái đôi găng tay vải hoặc là những đôi găng tay mà nó sẽ tráng một lớp cao su ở lòng bàn tay như thế này, thì dùng cũng sẽ rất là tiện và sạch sẽ. Tiếp theo là mũ. Mũ thì nam thì thường đội mũ phớt, còn nữ thì bên Hàn thì họ thường bán những cái loại mũ như thế này. Nắng thì các bạn có thể cài vào như thế này, đây có một cái nút bấm ở đây. Nhưng mà thực ra thì cái hiệu quả che nắng của nó không được cao lắm, tại vì bên trên này nó rất là thoáng. Đối với người Việt Nam mình thì khi những cái ngày nắng to ấy rất dễ bị say nắng. Vì vậy mà những bạn mà muốn sang bên Hàn làm nông hay là có ý định đi làm nông thì tốt nhất là chuẩn bị mũ ở bên Việt Nam, mua và mang sang. Mũ ở bên Việt Nam thì hiệu quả chống nắng và cái độ dày của nó sẽ tốt hơn là mũ của Hàn Quốc. Mũ thì sẽ như thế này. Bình thường mũ thì mình sẽ đội hai cái. Ví dụ như một cái như thế này thì để chắn nắng ở dưới như thế này cho mát. Và một cái nữa là ở bên trên với vành to một chút thì nó sẽ chắn nắng tầm trên nữa, thì nó sẽ thoáng mát và nó đỡ ảnh hưởng đến da hơn. Tiếp theo là áo. Áo và quần. Quần thì thường mình sẽ mặc những cái bộ quần thoải mái. Ví dụ như bên này nó sẽ bán giống như các loại quần thể thao ấy, dễ vận động và sẽ không bị khó chịu, cọ rát. Áo thì cũng mặc áo thoải mái và chống nắng. Tiếp theo là một cái không thể thiếu, đó là ghế ngồi. Ở Hàn thì họ sẽ bán những cái loại ghế ngồi nông nghiệp như thế này. Ghế thì có hai loại. Như ghế của mình mua đây thì là ghế cài đai, thì mình chỉ cần tuốt đai ra như thế này, bỏ ra ngoài. Và khi mình muốn đeo thì mình chỉ cần đeo cho đai vào
và đeo như thế này. Thế là xong. Còn có một loại ghế khác, đó là loại ghế xỏ bằng chân. Nó sẽ có hai cái giống như bạn mặc quần ấy ạ. Nó cũng có 3 cái lỗ như vậy, và bạn sẽ phải chỏ hai chân vào như thế này, xong bạn kéo lên thì ghế nó cũng sẽ đeo như thế này. Thực ra mình khuyên các bạn nên mua cái loại ghế cài đai như thế này. Thứ nhất là dễ sử dụng, và thứ hai dễ tháo, dễ đeo, và ngồi cũng rất là thoải mái, không bị khó chịu. Ví dụ như các bạn dùng cái ghế quài quai thì nó sẽ bị cái quai nó sẽ bị quàng như thế này, và cảm giác nó hơi bất tiện một chút. Đó là các dụng cụ cần thiết khi các bạn đi làm nên chuẩn bị. Và khẩu trang là cái mà không thể thiếu khi các bạn đi làm. Thứ nhất là tránh nắng, thứ hai là tránh các loại côn trùng có thể nó sẽ bay vào mũi và miệng các bạn. Thứ ba là nếu mà các bạn đi làm mà khi mà chủ yêu cầu bạn phun thuốc trừ sâu hoặc là phun bón phân cho cây, thì nó sẽ bảo vệ cho cái hệ phổi với lại hệ khí quản của các bạn, giúp cho sức khỏe của các bạn tốt hơn. Đó là một số các dụng cụ chuẩn bị cho đi làm nông. Thường thì công việc nào thì cũng nên chuẩn bị những cái dụng cụ và những cái đồ bảo hộ cá nhân như thế này. Không chỉ là riêng ớt mà tất cả các công việc làm nông khác ở Hàn Quốc. Đây là những cái dụng cụ chung, những cái đồ chung mà bạn nên chuẩn bị để cho sức khỏe tốt hơn, để làm việc hiệu quả tốt hơn. Tiếp theo là mình sẽ giới thiệu với các bạn công việc và thu hoạch ớt ở Hàn Quốc. Thu hoạch ớt ở Hàn Quốc thì thường thu hoạch như thế nào? Thứ nhất là mình sẽ có ghế ngồi, thì mình sẽ ngồi như thế này. Và khi các bạn đi làm, bạn thu hoạch mà lâu ấy, ngồi như thế này lâu, tất nhiên là lưng thì không đau lắm nhưng mà sẽ bị đau chân. Một số bạn mà nhất là những cái bạn mà có chiều cao khá là tương đối thì càng đau chân hơn. Ví dụ những bạn mà thấp hơn một chút thì có lẽ là đỡ hơn. Như mình ngồi như thế này khoảng 5 tiếng nó bắt đầu đau ở đầu gối. Khi mà bạn đau thì có thể duỗi chân ra một chút, nhưng mà sẽ không được nhiều, tại vì như thế hiệu quả làm việc nó sẽ thấp và sẽ chậm hơn. Như thế ông chủ sẽ không thích. Thường thì người Hàn ấy, tác phong làm việc của họ rất là nhanh, và các bạn khi bạn làm ấy, năng suất lao động cũng phải rất là cao. Làm tác phong nhanh nhẹn, năng suất cao. Nếu không thì sẽ bị na đấy ạ. Họ sẽ mắng, họ sẽ nói làm bali. Ớt này thì có lẽ là cái chỗ này là bị hỏng rồi. Khi mà vặt ớt ấy thì mình chỉ cần nhìn. Ví dụ như ớt chín ấy, chỉ cần ớt chín đều là được. Sắc màu đỏ đều cả quả, không có màu xanh thì là mình vặt được. Vặt thì phải vặt cả cuống như thế này, cầm vặt từ dưới lên trên, ngược với cái hướng đất ớt mọc thì nó sẽ rất là dễ rơi ra. Quả này như bị bệnh thì vứt đi. Mình chỉ nhặt những quả nào đủ tiêu chuẩn thôi. Đó. Tẹ ớt. Sau khi thu hoạch ớt thì mình lại bỏ vào trong túi, bỏ vào trong sọt và mang về cái nơi quy định của họ. Một số các nông trại lớn thì có thể họ thuê nhiều người, thì có thể là có người vặt ớt riêng và còn có người đi thu ớt riêng. Khi các bạn đi làm ở các nông trại ớt thì có những công việc như thế nào? Mình có thể kể ra một số công việc cho các bạn. Ví dụ như đầu tiên, họ sẽ thuê bạn đi trồng ớt. Trồng ớt là trồng những cây ớt nhỏ từ cái khi nhỏ xíu như thế này. Sau khi trồng ớt xong thì bạn sẽ thuê bạn đi phun thuốc sâu. Phun thuốc sâu thì sẽ phun bằng máy hoặc là phun bằng một cách là đeo bình, cũng giống như Việt Nam. Nhưng mà có lẽ là máy và bình nó sẽ hiện đại hơn một chút, đỡ mệt hơn, nhưng mà cái công việc đó là công việc nặng nhọc và thường thì dành cho đàn ông. Vì vậy là lương làm nông nghiệp ở của con trai sẽ cao hơn là của phụ nữ ở bên Hàn Quốc, thường thì cao hơn từ 10 tới 15.000 một người. Tiếp theo là công việc bón phân. Bón phân thì nó có nhiều loại, đó là bón phân nước và bón phân cứng. Bón phân cứng thì nó cũng sẽ có cái máy bón phân, và các bạn chỉ cần cho phân vào trong máy và bạn sẽ đi theo hàng như thế này, dận như thế này. Tuy nhiên thì nó cũng sẽ phải đau vai và đau tay một chút, tại vì nó hơi nặng. Sau khi bón phân trừ sâu thì thường thì là họ sẽ cho các bạn đi tỉa ớt. Giai đoạn đầu tiên là tỉa những quả ớt màu xanh hoặc những quả ớt bị bệnh, những quả ớt không đạt tiêu chuẩn, tỉa bỏ đi. Hoặc là thu hoạch ớt để bán. Cũng có hai giai đoạn, đó là thu hoạch ớt khi quả nó màu xanh như thế này, họ cũng đã có thể thu hoạch bán được rồi. Và đến giai đoạn ớt chín thì sẽ thu hoạch ớt chín. Đó là các công việc chủ yếu của làm ớt. Lấy chồng làm nông nghiệp thì công việc làm thường ngày là như thế nào ạ? Có bạn nào lấy chồng Hàn Quốc mà lấy chồng nông nghiệp không ạ? Hay là có ý định lấy chồng Hàn Quốc không ạ?
Làm một ngày ở xưởng ớt như thế này thì nếu mà bạn làm công nhật, một ngày bạn sẽ nhận được 75.000 đối với nữ và 85.000 đối với nam, tùy địa điểm. Có một số khu vực thì có thể họ trả cao hơn một chút, thì có thể lên đến 90.000 đối với nam hoặc là 80.000 đối với nữ, hoặc là có những cái nơi thì họ trả thấp hơn một chút. Đối với nữ chỉ được 70.000 won thôi, còn đối với nam thì được 85.000 won. Nói chung là tùy vào cái người môi giới họ đưa bạn đi thì họ ăn bao nhiêu phần trăm và họ trả lương cho bạn được bao nhiêu tiền. Thường thì dao động từ 70 tới 85.000 trên một ngày một người. Đổi sang tiền Việt thì khoảng được 1,5 triệu tới 1,8 triệu tiền Việt một ngày. Và nếu mà bạn làm nông ở các xưởng ớt như là các nhà lưới trồng ớt thì những cái chủ ấy họ sẽ thuê, thường thì thuê theo cặp vợ chồng hoặc là thuê thường một nam một nữ. Người nữ thì thường làm những cái công việc chân tay khéo léo, còn người nam thì làm những cái công việc nặng nhọc hơn như là bón phân hoặc là phun thuốc trừ sâu. Thường họ thuê một đôi vợ chồng là 2 người thì sẽ trả cho vợ là khoảng 1.600.000 won một tháng, tương đương với khoảng 34 triệu tiền Việt, hoặc là nam làm khoảng 1,7 triệu tới 1.800.000 won một tháng, tương đương với khoảng 36 tới 37 triệu Việt Nam đồng một tháng. Và làm nông như thế thì họ sẽ cho bạn nhà ở. Một số chủ tốt thì có thể cho bạn một ít gạo hoặc là một ít kim chi để ăn. Còn cơm với thức ăn thì bạn tự mua, hoặc là nếu bạn không biết mua thì có thể gửi tiền nhờ chú họ mua cơm. Vậy là hôm nay mình đã review cho các bạn cái công việc làm nông ở Hàn Quốc, đó là làm việc ở xưởng ớt. Và đối với việc làm nông thì bạn nên chuẩn bị những cái dụng cụ như thế nào. Và tốt nhất là nếu bạn nào ở bên Việt Nam mà chưa sang Hàn thì nên mua hay chuẩn bị những dụng cụ như là nón mang sang, hay là găng tay các kiểu chuẩn bị thì cũng có vẻ là tốt hơn. Tại vì một số đồ bên Việt Nam thì sẽ tốt và rẻ hơn. Mong mọi người hãy like video và nhớ đăng ký kênh giúp mình nhé.